Hai các bạn, mình vừa mới tới một cái địa điểm Squishy, đó là shop Squishy Mochi. Em ấy đang giao hàng nên em ấy đang nói chuyện với khách, nên là mình sẽ nói nhỏ một chút để mình vô để lựa Squishy. Ok, chúng ta cùng bắt đầu nào, let's go. Đây. Cô ơi, trước khi mua hàng là cô phải đây. Chị vô đi lựa mà chị. Thì khó khăn một chút đó các bạn. Đây wow, rất là nhiều Squishy. Ok, giờ mình sẽ lựa hàng nha. Mình sẽ lấy. Chị lấy đi rồi em tính tiền mà chị. Mình lấy một em cá heo. Các bạn, em có bát cơm chiên không? Dạ có. Kiếm cho chị bát cơm chiên nha. Chiên 3 tầng. Chị mua vào dịp sale nên rẻ. Nhà chị gần đây hả? Nhà chị gần đây nên là ba mẹ chị cho tiền đi mua. Tại bữa chị cũng thấy em quen Bữa ngày mà đây em có chị đăng vô hỏi thử. sale cái xi măng đó, hôm nay là thời hạn cuối cùng mà chị tới. Rồi, ok, mình đã mua xong rồi thì giờ em ấy sẽ tính tiền cho mình. Của chị là 150k, 140k đến nó bao nhiêu? Có 140 thôi hả em? Dạ. Để kiếm cho chị thêm một cái thì chị sẽ... Cái này nhiêu cơ? 60, cái đó là 50 em đangซื้chị. Ở đây em có bô vát với lại tuyết. Đấy, có tuyết hả? Dạ. Thôi, mình sẽ lấy thêm một em này nữa. Em này 260.000. 255. Em tính chị 250. Bà lưỡi tiền hả chị? Có một bát cà chiên không em? Có cà chiên thì chị có bán. Thì cái này chị có một cái có bao bì thôi để em kiếm nào còn dư em kèm ra chị nha. Đây bát cà chiên của Chị rồi cái đây. này nó không có bao bì thôi em kèm cho chị luôn, tại là em còn dư một cái. Đây mình mua hai cách, chỉ có 2 cái bao bì thôi. Ok, mình đã mua xong rồi. Ok, mình đã mua xong rồi thì bây giờ mình phải đi về. Bye bye em, chị mốt chị quay lại nha. Ok, mình cũng bye bye các bạn đây. Bye.